Đoàn Cựu chiến binh tỉnh vừa về làm việc với thành phố Biên Hòa nhằm giám sát tình hình thực hiện nghị quyết 09 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác cựu chiến binh và việc thực hiện chế độ chính sách đối với cựu chiến binh trên địa bàn. Thực hiện nghị quyết 09 của Bộ Chính trị 8 năm qua, toàn thành phố đã tập hợp được gần 10.000 cựu chiến binh tham gia tổ chức hội, đạt tỷ lệ hơn 98%, hình thành gần 200 câu lạc bộ với gần 6.000 cựu quân nhân. Về giải quyết chế độ chính sách theo các quyết định của chính phủ, thành phố đã tổ chức nhiều đợt chi trả cho gần 5.000 trường hợp với tổng số tiền hơn 4,5 tỷ đồng và cấp bảo hiểm y tế suốt đời. Thành phố hiện đang quản lý trên 8.500 đối tượng chính sách và hàng tháng đã chi trả kịp thời với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng. Đối với Ban chỉ đạo 1237, gần đây, Biên Hòa đã tìm kiếm được 72 hài cốt liệt sĩ và quy tập về nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Đồng Nai. Nhìn chung, thành phố đã quán triệt thực hiện nghiêm túc, triển khai chu đáo chặt chẽ đạt yêu cầu đề ra.